Xin chào các bạn, chào mừng các bạn trở lại với kênh của Kiwi. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau móc một bé Pokemon rất là đáng yêu, đó là Chikorita. Các nguyên liệu sử dụng cũng như ký hiệu viết tắt mình sẽ để dưới phần mô tả. Bây giờ chúng ta cùng làm nhé! Để móc phần lá, đầu tiên chúng ta sẽ móc 16 bính. Sau khi móc đủ 16 bính, các mũi tiếp theo chúng ta sẽ móc vào những tép ở phía sau của bính. Bỏ qua tép đầu tiên, bắt đầu móc vào tép thứ hai. Móc một mũi móc đơn vào tép thứ hai tính từ kim móc. Đánh dấu mũi vừa móc lại. Móc một mũi móc đơn vào tép kế tiếp. Ở tép tiếp theo móc một mũi nửa kép. Để thực hiện, dùng kim xoắn một vòng, sau đó đâm qua chân móc để lấy len và kéo len qua cả 3 vòng trên kim. Tép kế tiếp, chúng ta cũng móc một mũi nửa kép. Tiếp theo, móc một mũi kép đơn. Mũi này thực hiện tương tự như mũi nửa kép. Tuy nhiên, sau khi móc len qua, chúng ta sẽ rút len lần lượt qua 2 vòng đầu tiên trên kim và 2 vòng cuối cùng. Ở 6 tép kế tiếp, móc vào mỗi tép một mũi kép đơn. Sau khi hoàn thành xong các mũi kép đơn, ở 2 tép kế tiếp, mỗi tép móc một mũi nửa kép. Tép tiếp theo móc một mũi móc đơn. Móc vào tép cuối hàng một mũi tăng. Mũi tăng bao gồm 2 mũi móc đơn trung chân. Đến mặt bên kia, chúng ta sẽ móc vào các tép bên ngoài này. Bỏ qua tép đầu tiên và bắt đầu móc vào tép thứ hai. Chúng ta sẽ kẹp sợi len thừa này vào trong. Móc vào tép thứ hai một mũi móc đơn. Ở 2 tép kế tiếp, móc vào mỗi tép một mũi nửa kép. Đến đây cắt bỏ sợi len thừa. Ở 7 tép kế tiếp, móc vào mỗi tép một mũi kép đơn.
Sau khi hoàn thành 7 mũi kép đơn, móc vào tép kế tiếp một mũi nửa kép. Tép tiếp theo, chúng ta cũng móc một mũi nửa kép. Hai tép còn lại, mỗi tép móc một mũi móc đơn. Để kết thúc hàng thứ nhất, móc một mũi trượt vào chân móc đã đánh dấu. Bắt đầu hàng thứ hai, chúng ta sẽ nẹp vào trong một sợi kẽm. Móc lên một bính. Sau đó móc vào chân móc đầu tiên một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo móc một mũi móc đơn. Kế tiếp, móc 2 mũi nửa kép vào cùng một chân móc. Tiếp theo, móc 2 mũi kép đơn vào cùng một chân móc. Sau đó, móc một mũi kép đơn. Ở 4 chân móc tiếp theo, chúng ta sẽ lặp lại cụm 2 mũi kép đơn chung chân, một mũi kép đơn, thêm 2 lần nữa. Đến đây, móc vào chân móc tiếp theo một mũi kép đơn. Chân móc kế tiếp, móc 2 mũi nửa kép chung chân. Hai chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi nửa kép. Hai chân móc kế tiếp, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Đến đây, chúng ta móc lên 4 bính. Móc một mũi trượt vào bính đầu tiên.
2 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Hai chân móc kế tiếp, mỗi chân móc một mũi nửa kép. Chân móc tiếp theo, móc vào đó 2 mũi nửa kép chung chân. Đến đây, móc một mũi kép đơn. Bây giờ chúng ta bắt đầu móc theo cụm, một mũi kép đơn, 2 mũi kép đơn chung chân. Lặp lại cụm này 3 lần. Tiếp theo, chúng ta sẽ móc 2 mũi nửa kép chung chân. Ở hai chân móc cuối cùng, móc vào mỗi chân một mũi móc đơn. Đến đây, chừa một đoạn len thật dài và cắt. Chúng ta sẽ chừa một đoạn kẽm dài tương đương 3 cm và cắt bỏ phần kẽm dư. Xoắn hai đoạn kẽm lại với nhau. Móc đoạn len dư qua chân móc đầu tiên. Bây giờ chúng ta bắt đầu tạo hình cuốn lá. Xoắn len quanh sợi kẽm một đoạn tương đương 1,5 cm. Sau đó dán keo và xoắn theo chiều ngược lại.
Đến đây chúng ta hoàn thành xong phần lá. Để móc phần thân, đầu tiên tạo vòng ma thuật và móc vào đó 8 mũi móc đơn. Kéo sợi len đưa ra để đóng vòng ma thuật. Bắt đầu hàng thứ hai, móc vào chân móc đầu tiên một mũi tăng. Đánh dấu mũi này lại. Ở mỗi chân móc còn lại chúng ta đều móc một mũi tăng. Tổng cộng hàng này sẽ có 8 mũi tăng. Đến đây chúng ta cắt bỏ đoạn len thừa. Bắt đầu hàng thứ ba, móc vào chân móc đã đánh dấu một mũi móc đơn, sau đó đánh dấu mũi móc này lại. Móc vào chân móc tiếp theo một mũi tăng. Như vậy chúng ta sẽ móc lần lượt một mũi đơn, một mũi tăng, lặp lại cho đến cuối hàng. Hàng tiếp theo chúng ta sẽ móc vào các tiếp sau của chân móc. Móc vào tiếp sau của chân móc đã đánh dấu một mũi móc đơn. Đánh dấu mũi vừa móc lại. Tiếp theo móc một mũi móc đơn. Kế tiếp móc một mũi bắp, dùng kim xoắn một vòng len, đâm kim qua tiếp sau của chân móc để lấy len qua, sau đó rút len qua hai vòng đầu tiên trên kim. Lặp lại động tác như lúc nãy thêm 4 lần nữa. Cuối cùng, trên kim có tất cả là 6 vòng, chúng ta sẽ rút len qua tất cả 6 vòng. Hoàn thành xong mũi bắp. Móc vào tiếp kế tiếp một mũi móc đơn. Ở 4 tép kế tiếp, mỗi tép móc một mũi móc đơn.
Step tiếp theo, móc một mũi bắp. Sau khi móc xong mũi bắp, móc vào tép bên cạnh một mũi móc đơn. Ở 4 tép tiếp theo, móc vào mỗi tép một mũi móc đơn. Đến đây, chúng ta tiếp tục móc một mũi bắp. Sau khi hoàn thành mũi bắp, ở 5 chân móc tiếp theo, móc vào mỗi chân một mũi móc đơn. Đến đây, chúng ta sẽ móc mũi bắp cuối cùng. Sau khi móc xong mũi bắp, 3 chân móc còn lại, mỗi chân chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn. Kết thúc hàng thứ tư, bắt đầu hàng thứ 5, móc vào chân móc đã đánh dấu một mũi móc đơn. Đánh dấu mũi vừa móc lại. Chân móc tiếp theo, chúng ta cũng móc một mũi móc đơn. Chân móc kế tiếp, móc một mũi tăng. Móc lần lượt 2 mũi móc đơn, một mũi tăng, lặp lại đến cuối hàng.
Kết thúc hàng thứ 5, bắt đầu hàng thứ 6, móc vào chân móc đầu tiên một mũi móc đơn. Đánh dấu mũi này lại. Ở hàng này, tất cả các chân móc chúng ta đều móc một mũi móc đơn. Tổng cộng hàng này có 32 mũi móc đơn. Ở hàng thứ 7 và hàng thứ 8, chúng ta cũng sẽ thực hiện tương tự, mỗi hàng móc 32 mũi móc đơn. Gặp lại các bạn ở cuối hàng thứ 8. Kết thúc hàng thứ 8, bắt đầu hàng thứ 9. Đầu tiên móc một mũi giảm. Luồn kim qua tép trước của chân móc đầu tiên và chân móc thứ hai. Kéo lên qua hai tép này, sau đó kéo lên qua hai vòng trên kim. Hoàn thành mũi giảm đầu tiên, đánh dấu mũi này lại. Tiếp theo móc thêm 3 mũi giảm nữa. Ở 4 chân móc tiếp theo, móc vào mỗi chân một mũi móc đơn. Sau khi móc xong 4 mũi móc đơn, chân móc kế tiếp móc một mũi giảm. Tiếp theo móc 4 mũi móc đơn. Móc xong 4 mũi móc đơn, chúng ta lại móc một mũi giảm. Ở 4 chân móc tiếp theo, móc vào mỗi chân một mũi móc đơn. Cuối cùng móc 4 mũi giảm. Kết thúc hàng thứ 9. Bắt đầu hàng thứ 10. Móc vào chân móc đã đánh dấu một mũi móc đơn. Tiếp theo, móc thêm 9 mũi móc đơn nữa. Đến đây móc một mũi giảm. Các chân móc còn lại của hàng, mỗi chân chúng ta móc một mũi móc đơn.
Kết thúc hàng thứ 10, bắt đầu hàng 11. Móc vào chân móc đầu tiên một mũi móc đơn. Đánh dấu mũi này lại. Ở hàng này, tất cả các chân móc chúng ta đều móc một mũi móc đơn. Tổng cộng có 21 mũi móc đơn. Hàng 12 và hàng 13 thực hiện tương tự như hàng 11. Mỗi hàng móc 21 mũi móc đơn. Gặp lại các bạn ở cuối hàng 13. Kết thúc hàng 13, bắt đầu hàng 14. Đầu tiên móc một mũi giảm. Đánh dấu mũi này lại. Nằm chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Sau khi móc xong 5 mũi móc đơn, ở các chân móc còn lại, chúng ta sẽ lặp lại cụm một mũi giảm, 5 mũi móc đơn thêm 2 lần nữa. Kết thúc hàng 14. Bắt đầu hàng 15, móc vào chân móc đã đánh dấu một mũi móc đơn. Đánh dấu mũi móc này lại. Tiếp theo móc một mũi giảm. Móc lần lượt một mũi đơn, một mũi giảm như vậy, lặp lại cho đến cuối hàng. Kết thúc hàng 15, chúng ta bắt đầu nhồi bông. Sau khi nhồi bông, chúng ta bắt đầu móc hàng 16. Hàng này chúng ta sẽ móc tổng cộng 6 mũi giảm.
Sau khi móc xong mũi giảm thứ 6, chừa một đoạn len và cắt. Phần lỗ hở ở trên chúng ta sẽ để dán phần lá vào. Vậy là hoàn thành xong phần thân. Bây giờ chúng ta sẽ gắn phần lá vào phần thân. Các bạn chừa ra một đoạn khoảng 0,5 cm và bơ keo từ phần đó trở xuống. Bây giờ chúng ta gắn phần cuốn lá vào trong. Sau khi gắn phần lá vào, chúng ta sẽ khâu đóng phần đỉnh lại. Luồn kim qua các tép trước của hàng cuối cùng. Sau đó kéo thật mạnh sợi len. Chỉnh lại phần lá. Đoạn len còn lại chúng ta sẽ giấu vào phần thân. Để khâu các hạt quanh cổ, chúng ta chuẩn bị một đoạn len xanh khoảng 50 cm. Đếm từ phần đỉnh xuống 6 hàng. Các bạn sẽ thấy mũi giảm ở giữa. Chúng ta sẽ bắt đầu ở vị trí cách bên trái một mũi. Tính từ mũi giảm này, đâm kim từ dưới lên. Dùng kim xoắn 4 vòng. Sau đó đâm kim lại vào vị trí hiện tại và xỏ kim ra ở vị trí cách 3 mũi móc. Đến đây chúng ta tiếp tục theo hạt thứ hai. Xoắn 4 vòng. Đâm kim vào vị trí hiện tại. Chúng ta sẽ thực hiện lần lượt như vậy, mỗi hạt cách nhau 3 mũi móc. Sau khi theo xong hạt thứ tư, hạt thứ 5 chúng ta sẽ đâm kim lệch xuống một hàng.
Đến hạt cuối cùng, chúng ta sẽ đâm kim ra vị trí ban đầu. Cột 2 sẽ len thừa lại với nhau, sau đó giấu vào bên trong. Phần mắt chúng ta sẽ sử dụng mắt nhựa 3mm. Dùng một sợi chỉ đen để khâu phần miệng. Dùng kim kéo lỏng sợi chỉ để phần miệng được tròn hơn. Cột 2 sợi chỉ thừa lại với nhau và giấu vào trong. Đến đây chúng ta đã hoàn thành. Chúc các bạn thực hiện thành công và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo.